May mà chúng mình chạy về nhà kịp trước khi trời đổ mưa đấy các cậu nhỉ. Giờ thì yên tâm ngồi đây nhá. Các cậu thích nghe nhạc gì nào? Tớ bật mấy bài hát của Moza nhá. Tớ thích nghe Moza lắm. Tuyệt đó Barbie. Và trong lúc đợi Fanbo ghé qua cửa hàng bánh ngọt mua bánh thì mỗi người dùng một tách trà hoa cúc nha. Các cậu nhìn tớ này. Trời ơi Fanbo, có chuyện gì xảy ra với cậu vậy? Tớ tưởng giờ này cậu vẫn đang ở hàng bánh trú mưa chứ. Chúng tớ vừa về thì trời đổ mưa rất to. Mưa rào rồi tạnh ngay các cậu ạ. Trên đường đi bộ từ hàng bánh về nhà Barbie có một vũng nước rất to. Tớ vừa đi đến đó thì có một chiếc xe ô tô đi ngang qua. Thế là tớ ướt hết rồi vậy nè. Ôi chiếc ô tô đáng ghét. Giá như tớ đi trên vỉa hè thì chắc sẽ không sao. Lúc đó tớ lại đang đi dưới lòng đường và không quan sát. Trời, sao có thể thế được? Lần sau cậu phải để ý xung quanh chứ. Đừng khóc nữa Fanbo yêu quý ơi. Em cứ vào tắm gội và mượn tạm đồ của Barbie đi nhé. Chị sẽ may cho em một bộ đồ mới còn đẹp hơn bộ vừa bị bẩn kia cơ. Chị đang cầm trên tay thiết kế của bạn Quỳnh Trang ở Hà Tĩnh gửi đến. Bạn Quỳnh Trang gửi cho chị 2 bản vẽ. Một là váy đuôi cá, còn đây là chiếc váy ngắn xòe dễ thương và trẻ trung. Chị nghĩ sẽ rất hợp với Fanbo nên chị chọn may cho em mẫu này nha. Các bạn nhỏ tham gia cùng chị luôn nhé. Trước tiên chị sẽ cắt phần trên của váy đấy các em. Ở đây chị đã có một mảnh vải kẻ caro đỏ trẻ trung. Chị nghĩ nó sẽ rất hợp với thiết kế này. Với thân trước, chúng mình gập đôi miếng vải lại và kẻ một đường ngang. Hạ xuống 5 cm chiều dài. Tiếp xuống 2,5 cm là hạ nách. Từ đường ngang trên cùng, các em lấy ra 2 cm ngang vai. Rồi đánh cong theo tay chị từ nách lên vai. Chỗ cổ này mình vẽ 1/4 hình tròn. Từ nách các em kẻ chéo vào eo một chút để có độ thắt ở eo. Khi cắt các em cũng không quên chừa ra 0,5 cm đường may nha. Với thân sau, các em đặt thân trước lên miếng vải đã gập đôi và chừa ra 1 cm để may miếng dính, rồi cắt theo hình thân trước. Sau đó các em xẻ đôi để lát mình còn may miếng dính vào. Tiếp theo chúng ta sẽ chuyển sang phần chân váy dưới nha các em. Các em cần chuẩn bị cho chị một miếng vải hình vuông. Chị đã chọn miếng vải đỏ đun này để phối hợp với phần kẻ đỏ của thân trên. Chúng ta sẽ gấp mảnh vải làm 4. Từ vị trí góc, các em đo 1,5 cm và vẽ 1/4 hình tròn. Đây chính là vị trí eo đó các em ạ. Từ đường vừa vẽ, chị lấy ra 7 cm là chiều dài chân váy. Vẽ tiếp 1/4 hình tròn lớn. Đây chính là độ rộng, xòe của chân váy đúng không nào? Sau đó thì các em sẽ cắt theo đường phấn mình vừa vẽ, để khi vừa mở ra là sẽ được một hình tròn có tầm rỗng ở giữa. Việc cắt chân váy hình tròn sẽ làm cho chiếc váy có độ xòe rủ rất là mềm mại. Và cũng đừng quên cắt ra một đường để làm đường mở nha. Cuối cùng thì chúng ta chỉ còn phần cổ áo nữa thôi. Vì muốn phần cổ tròn này được nuột nà, không bị rúm, nên chị sẽ lấy chiều vải chéo để lấy được cái độ co giãn cao nhất của vải. Đây là bí quyết riêng của chị đó. Các em cắt hình chữ nhật có chiều rộng 3 cm. Chiều dài thì tùy ý, vì sau khi ráp vào cổ mình sẽ cắt đoạn thừa đi. Và cắt ra làm đôi chiều dài hình chữ nhật để làm hai bên lá cổ. Sau đó thì các em gập đôi lại và may chặn một đầu. Lộn góc mình vừa may chặn ra. Cuối cùng chị sẽ dùng bàn là ép vải xuống để lá cổ sẽ thật là thẳng đẹp. Giờ thì chúng ta sẽ chuyển đi may thôi. Trước tiên chị ráp phần vai của thân trước với thân sau. Từ điểm giữa cổ thân trước chị may ráp hai bên lá cổ vào. Lúc này mình cắt bỏ phần thừa đi nha các em. Sau đó các em lật mặt phải và may mí một đường sát chân cổ của thân áo để cổ được nằm êm xuống. Với hai bên nách,
các em cũng cần may đường mí đó. Lý do phải may đường mí thì chị đã nói đến ở những video trước rồi. Hẳn là các em vẫn còn nhớ phải không nào? Cuối cùng các em chỉ cần may đường giáp hai bên sườn này là đã hoàn thành phần thân trên của váy rồi. Tiếp theo chị sẽ ướm thử phần thân trên vào chân váy. Chân váy bị rộng hơn một chút này. Điều này là bình thường, không vấn đề gì đâu các em ạ. Chị sẽ cắt bỏ phần thừa đi. Chúng ta sẽ may quay tròn từ dưới mông xuống đến tận gấu. Phần ở trên hở lưng thì vẫn để nguyên đó. Để ta sẽ miếng đính vào sau các em ạ. Phần gấu thì rất là đơn giản thôi. Các em chỉ cần gập mép vào bên trong và may theo đường viền là xong rồi. Và chiếc váy của chúng ta đã được hoàn thành. Ngay sau khi may miếng dính vào thân sau đã được chừa ra trước đó. Khá là nhanh đúng không các em? Các em thấy bộ váy có dễ thương không? Phần bồn mặc vào rất là xinh đẹp nha. Bạn Quỳnh Trang không những có khả năng sáng tạo, lại còn vẽ rất là đẹp nữa. Cảm ơn em đã gửi đến cho chị và các bạn nhỏ mẫu thiết kế trẻ trung, nữ tính này. Chúc em ngày càng có nhiều ý tưởng đặc sắc, mới lạ hơn nữa nhé. Ước gì chúng tớ được như cậu đó Fanbo. Nhìn cậu thật là xinh đẹp và nổi bật trong bộ váy này. Em cảm ơn chị Cánh Tiên và tác giả thiết kế bộ váy này rất nhiều ạ. Được mặc những bộ trang phục đẹp luôn mang lại thật nhiều niềm vui và sự tự tin cho em. Của tất cả chúng tớ nữa chứ Fanbo. Đúng rồi. Trông cậu thật tuyệt Fanbo ạ. Cậu nên khao chúng tớ đi thôi. Cảm ơn các cậu. Các cậu thích gì nào? Một chầu chè sầu đây các cậu. Ok luôn. Ngay gần đây có hàng chè sầu nổi tiếng. Chúng mình đi bộ ra đó nhé. Và đừng quên là phải đi trên vỉa hè đó nha. Không là chị Cánh Tiên không thể may đồ cùng một lúc cho tất cả chúng ta đâu. Các em à, chị nghĩ khả năng sáng tạo luôn tiềm ẩn trong mỗi chúng ta ngay từ khi còn rất nhỏ đấy. Các em đừng ngần ngại thể hiện khả năng của mình nhé. Chị Cánh Tiên luôn chào đón và cảm thấy hạnh phúc lắm luôn mỗi khi nhận được những bản thiết kế của các em. Hãy gửi những mẫu thiết kế của mình cho chị nhé. Chị còn rất nhiều mảnh vải đẹp nữa. Chị có thể giúp biến mẫu thiết kế của em thành những bộ trang phục thật sự cho búp bê. Xin chào và hẹn gặp lại các em ở video sau vào lúc 5 giờ chiều ngày mai. Tạm biệt các em.